Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay là bài luyện tập trung. Các bài tập từ bài 5.14 đến 5.19 trang 97-98 của chương 5. Đầu tiên chúng ta vào bài 5.14. Cho dây AB không đi qua tâm của đường tròn O, gọi A phẩy B phẩy là hai điểm lần lượt đối xứng với A qua và B qua O. Hỏi đường trung trực của A phẩy B phẩy có phải là trục đối xứng của đường tròn O hay không? Tại sao? Chúng ta vào giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên ta vẽ đường tròn O, vẽ một dây AB không đi qua tâm. Rồi ta lấy các điểm A phẩy và B phẩy đối xứng với A và B qua tâm O. Chúng ta sẽ đi chứng minh rằng đường trung trực của A phẩy B phẩy có phải là trục đối xứng của đường tròn O. Ta có dây AB không đi qua tâm O của đường tròn, tâm O bán kính R. Đây là giả thiết cho điểm A phẩy thì đối xứng với điểm A qua O. Từ đây ta suy ra OA phẩy bằng OA bằng bán kính R của đường tròn O. Điểm B phẩy đối xứng với điểm B qua điểm O. Thì ta suy ra OB phẩy bằng OB cũng bằng bán kính R của đường tròn O. Từ hai điều này thì ta suy ra OA phẩy bằng OB phẩy bằng bán kính R. Nên ta suy ra điểm O thuộc đường trung trực của A phẩy B phẩy. Do đó ta kết luận cho bài toán. Vậy đường trung trực của A phẩy B phẩy là một trục đối xứng của đường tròn O. Chúng ta sang bài 5.15. Cho tam giác ABC không là tam giác vuông, gọi H và K là chân các đường vuông góc lần lượt hạ từ B và C xuống AC và AB. Chứng minh rằng câu hỏi A là đường tròn đường kính BC đi qua các điểm H và K. Câu hỏi B là chứng minh KH nhỏ hơn BC. Ta đi vào giải quyết bài toán này. Ở câu A chúng ta sẽ phân tích để tìm cách chứng minh đường tròn đường kính BC đi qua điểm H và K. Để chứng minh đường tròn đường kính BC đi qua hai điểm H và K thì ta đi chứng minh hai điểm H và K thuộc đường tròn. Tâm ta đặt tên là tâm O, bán kính là BC trên 2. Muốn chứng minh H và K thuộc đường tròn O, bán kính là BC trên 2 thì ta đi chứng minh rằng OH bằng OK bằng BC trên 2. Như vậy muốn chứng minh điều này chúng ta chia làm hai ý. Ý thứ nhất là chứng minh OH bằng BC trên 2. Và ý thứ hai là chứng minh OK bằng BC trên 2. Để chứng minh OH bằng BC trên 2 thì ta dựa vào một cái tam giác vuông. Như vậy ta sẽ đi chứng minh cái tam giác BHC vuông tại H và O là trung điểm của cạnh huyền BC. Muốn chứng minh tam giác BHC vuông tại H thì ta đi chứng minh BH vuông góc với AC. Thì điều này có được bởi vì H là chân đường vuông góc hạ từ B xuống AC của cái tam giác ABC. Việc chứng minh OK bằng BC trên 2 hoàn toàn tương tự. Từ đây chúng ta sẽ đi ghi lời chứng minh của phần A như sau. Gọi điểm O là trung điểm của BC. Ta có tam giác BHC vuông tại H. Lý do là H là chân đường vuông góc hạ từ B xuống AC. Nên HO là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền BC. Thì chúng ta biết đường trung tuyến ứng với cạnh huyền bằng nửa cạnh huyền. Do đó ta suy ra OH bằng BC trên 2. Ta gọi đây là điều số 1. Hoàn toàn làm tương tự như vậy đối với tam giác BKC. Nó vuông tại K. Nên KO là trung tuyến ứng cạnh huyền BC.
Từ đây ta suy ra OK bằng BC trên 2. Và đây là điều số 2 chúng ta tìm được. Thì từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được OH bằng OK bằng BC trên 2. Nên suy ra hai điểm H và K thuộc đường tròn tâm là O, bán kính là BC trên 2. Do đó ta kết luận. Vậy, đường tròn đường kính BC đi qua các điểm H và K. Đây là điều phải chứng minh. Tiếp theo ta sang câu B là chứng minh KH nhỏ hơn BC. Dựa vào hình vẽ thì ta thấy KH là một dây, còn BC là một đường kính. Do đó chúng ta sẽ dựa vào cái tính chất đường kính là dây lớn nhất của đường tròn. Vậy ta xét tam giác đường tròn tâm O bán kính là BC trên 2. Thì ta suy ra BC là đường kính của đường tròn O. Còn KH là một dây không đi qua tâm O. Như vậy từ hai điều này ta suy ra KH nhỏ hơn BC. Và đây là điều phải chứng minh. Ta sang bài 5.16. Có thể xem guồng nước, còn gọi là con nước, là một công cụ hay cỗ máy có dạng hình tròn, quay được nhờ sức nước chảy như hình 5.22a. Guồng nước thường thấy ở các vùng miền núi. Nhiều guồng nước được làm bằng tre, dùng để đưa nước lên ruộng cao, giã gạo hoặc làm một số việc khác. Giả sử ngấn nước ngăn cách giữa phần trên và phần dưới nước của một guồng nước được biểu thị bởi cung ứng với một dây dài 4 mét và điểm ngập sâu nhất là 0,5 mét trên hình 5.22b. Điểm ngập sâu nhất là điểm C, thì ta có AB bằng 4 mét và HC bằng 0,5 mét. Dựa vào đó, em hãy tính bán kính của guồng nước. Chúng ta đi phân tích để tìm cách tính bán kính của guồng nước như sau. Thì bán kính của guồng nước chính là OA. Ta cần phải tính. Muốn tính OA thì ta dựa vào định lý Pythagore. Sẽ chứng minh rằng OA bình bằng OH bình cộng với AH bình. Muốn có hệ thức này thì ta sẽ dựa vào cái tam giác vuông. Đó là tam giác AOH nó vuông tại H. Như vậy ta phải tính AH và OH thì chúng ta sẽ tính được OA. Để chứng minh tam giác AOH vuông tại H thì ta cần phải có OH vuông góc với AB tại H. Thì điều này hình vẽ đã cho rồi. Để tính AH thì ta có AH sẽ bằng AB trên 2. Muốn chứng minh được AH bằng AB trên 2 thì ta hãy chứng minh OH là đường trung trực của AB. Muốn chứng minh OH là trung trực của AB thì chúng ta đi chứng minh cái tam giác OAB nó cân tại O. Và OH là đường cao, tức là OH vuông góc với AB. Thì điều này giả thiết cho. Còn tam giác OAB cân tại O bởi vì OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Tiếp theo ta muốn tính OH thì ta thấy rằng OH chính là OC trừ đi HC. Và OC là bán kính, chúng ta đã biết là bán kính R. Còn HC để bài cho bằng 0,5. Từ việc phân tích này chúng ta có thể ghi lời giải bài toán này như sau. Ta xét tam giác OAB. Có OA bằng OB vì cùng bán kính của đường tròn O. Từ đây ta suy ra tam giác OAB cân tại O. Mà OH thì vuông góc với AB. Nên ta suy ra OH là đường cao thì đồng thời là đường trung trực của AB. Do đó suy ra AH bằng HB bằng AB trên 2. Và thay số thì bằng 4 trên 2 bằng 2, đơn vị là mét. Lại có OH bằng OC trừ đi HC. Mà OC thì là bán kính R của đường tròn O. Như vậy ta thay bằng R trừ đi HC là 0,5, đơn vị là mét.
Ta giải thích là R là bán kính của đường tròn O. Vì OH vuông góc với AB tại H, nên tam giác HOA vuông tại H. Do đó OA bình bằng OH bình cộng với AH bình. Lý do là định lý Pythagore. Bây giờ ta thay bán kính và thay số vào. Hay OA là bán kính R, do đó ta thay là R bình bằng OH bình chính là R trừ 0,5 tất cả bình. Còn cộng AH bình chính là cộng với 2 bình. Ở đây ta giải thích là OA bằng bán kính R. Bây giờ ta thực hiện khai triển cái hàng đẳng thức R trừ 0,5 bình ra và tính 2 bình. Từ đấy chúng ta sẽ tính được bán kính R. Như vậy là R bình bằng R trừ 0,5 bình bằng R bình trừ đi 2 nhân R nhân 0,5 thì nó chính là trừ R. Rồi cộng với 0,5 bình chính là 0,25. Rồi cộng với 2 bình chính là cộng với 4. Lúc này hai vế cùng có R bình, như vậy nó triệt tiêu và chuyển cái trừ R ở vế phải sang vế trái thì ta được R bằng 0,25 cộng 4 thì bằng 4,25. Từ đây ta có thể trả lời bài toán này được rồi. Là vậy bán kính của vùng nước là 4,25 m. Ta sang bài 5.17. Cho đường tròn tâm O bán kính 5 cm. Câu hỏi A. Hãy nêu cách vẽ JAB sao cho khoảng cách từ điểm O đến JAB bằng 2,5 cm. Câu B. Tính độ dài của JAB trong câu A, làm tròn đến hàng phần trăm. Câu C. Tính số đo và độ dài của cung nhỏ AB. Và câu D là tính diện tích hình quạt tròn ứng với cung nhỏ AB. Chúng ta vào giải quyết câu A là nêu cách vẽ JAB sao cho khoảng cách từ tâm O đến JAB bằng 2,5 cm. Thì đầu tiên ta sẽ vẽ cái bán kính OM của đường tròn O. Lấy điểm Y thuộc OM sao cho OI bằng 2,5 cm. Do cái bán kính OM bằng 5 cm, như vậy chúng ta sẽ lấy điểm Y. Thực ra nó là trung điểm của đoạn OM đó. Khi ta lấy điểm Y ở trên cái đoạn thẳng OM được rồi, thì tiếp theo sang ý thứ hai thì ta nói là qua Y vẽ đường thẳng A sao cho đường thẳng A này vuông góc với OI. Ta gọi giao điểm của đường thẳng A cắt đường tròn tâm O bán kính 5 cm tại hai điểm A và B. Khi đó thì ta đã vẽ được dây AB, dây yêu cầu của bài. Chúng ta sang câu B là tính độ dài của dây AB trong câu A. Chúng ta sẽ phân tích để tìm cách tính độ dài AB. Thì nhìn vào hình vẽ ta thấy AB chính bằng tổng AI cộng với IB. Như vậy lúc này chúng ta đi tính AI và IB. Để tính AI thì ta dựa vào cái tam giác IAO, nó vuông tại Y. Tam giác này đã có độ dài OA bằng 5 cm vì nó là bán kính của đường tròn. Và OI thì bằng 2,5 cm. Ý thứ hai là muốn tính cái đoạn IB thì ta đi chứng minh rằng IB bằng IA, tức là bằng AI đó. Muốn chứng minh IB bằng IA thì ta dựa vào cái tam giác AIO bằng tam giác BIO. Và muốn chứng minh hai tam giác này bằng nhau thì đây chính là hai cái tam giác vuông. Có góc OIA bằng góc OIB bằng 90 độ. Có cạnh OI là cạnh chung. Cạnh OA bằng cạnh OB vì cùng bằng bán kính R của đường tròn O. Còn cái góc OIA bằng góc OIB bằng 90 độ là vì OI thì vuông góc với AB. Ngoài cách tính AI như vậy ta có thể tính IB rồi cộng. Mà cách tính IB giống như tính IA cũng được, thì đó là cái cách thứ hai. Như ở đây cô đã đưa ra cái cách này để chúng ta học thêm phần chứng minh. Ta vào ghi phần B như sau. Xét tam giác AIO và tam giác BIO có
Góc OIA bằng góc OIB bằng 90 độ. Lý do là OI mua góc AB tại Y. Ý thứ hai là OI là cạnh chung. Ý thứ ba là OA bằng OB bởi vì cùng bán kính của đường tròn O. Nên tam giác AIO bằng tam giác BIO theo trường hợp cạnh huyền cạnh góc vuông. Từ đây ta suy ra được AI bằng BI vì là hai cạnh tương ứng của hai tam giác bằng nhau. Tiếp theo là ta đi tính AI. Thì dựa vào tam giác IAO nó vuông tại Y, nên AI bình cộng với OI bình thì bằng OA bình. Lý do là theo định lý Pythagore. Bây giờ ta thay số thì ghi là AI bình cộng với 2,5 bình bằng 5 bình. Do OI bằng 2,5 và OA bằng 5 đấy nhé. Từ đây ta suy ra AI bình bằng 5 bình trừ đi 2,5 bình. Thực hiện phép tính thì kết quả là 18,75. Từ đây ta sẽ suy ra AI bằng căn số học của 18,75. Đơn vị là cm bởi vì AI là độ dài hình học thì nó lớn hơn 0. Vì điểm Y thuộc AB cho nên ta tính AB bằng AI cộng với IB. Mà ta vừa chứng minh được là AI bằng BI. Nên ta suy ra AB bằng 2 lần AI và thay số vào thì bằng 2 nhân với căn bậc 2 của 18,75. Ta đưa thừa số 2 bên ngoài vào trong căn thì đem bình phương lên. Như vậy nó bằng căn bậc 2 của 2 bình nhân với 18,75. Thực hiện phép tính thì bằng căn bậc 2 của 75. 75 phân tích ra thành 25 nhân với 3, do đó ta đưa 5 ra ngoài thì ta được là 5 căn 3. Do đó ta kết luận cho câu B là vậy độ dài AB bằng 5 căn 3. Và đề bài yêu cầu làm tròn đến hàng phần trăm thì chúng ta sẽ thực hiện tính xấp xỉ bằng 8,66 cm. Ta sang phần C là tính số đo cung AB và độ dài cung AB. Chúng ta sẽ phân tích để tìm cách tính số đo cung AB. Thì số đo cung AB chính bằng góc ở tâm AOB. Vậy muốn tính góc ở tâm AOB thì ta biết rằng nó bằng 2 lần góc AOI. Như vậy ta đi chứng minh rằng góc AOI bằng góc BOI. Hai góc này bằng nhau thì chúng ta biết ngay bởi vì do hai cái tam giác AOI và BOI đã chứng minh bằng nhau. Đó là hai góc tương ứng. Như vậy để chứng minh góc AOB bằng 2 lần góc AOI thì đầu tiên chúng ta đi tính góc AOI xem bằng bao nhiêu. Thì ta dựa vào cái tam giác IOA nó vuông tại Y. Và muốn tính góc AOI thì chúng ta đi tính cốt của góc này. Bởi vì chúng ta đã biết cạnh kề và cạnh huyền của nó là OI và OA. Như vậy cốt góc AOI chính bằng OI trên OA. Đề bài cho OI bằng 2,5 cm và OA bằng 5 cm. Từ đây chúng ta thì giải quyết được cái phần tính số đo cung AB. Như vậy ta ghi phần C như sau. Đầu tiên ta sử dụng kết quả của câu B. Là từ câu B ta có cái tam giác AOI bằng tam giác BOI. Từ đây ta suy ra hai góc tương ứng bằng nhau. Chính là góc AOI bằng góc BOI. Nên ta suy ra góc AOB sẽ bằng 2 lần góc AOI. Và ta coi đây là điều số 1. Giờ ta tính cái góc AOI. Thì tam giác IAO nó vuông tại Y. Do đó chúng ta tính cốt của góc AOI. Thì nó bằng OI trên OA. Ta thay số bằng 2,5 trên 5 và bằng 1/2. Cốt góc AOI bằng 1/2 thì từ đây ta suy ra góc AOI bằng 60 độ. Trường hợp đặc biệt ta gọi đây là điều số 2.
Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được góc AOB bằng 2 nhân 60 độ và bằng 120 độ. Từ đây ta sẽ suy ra số đo của cung AMB sẽ bằng góc ở tâm AOB bằng 120 độ. Tiếp theo ta sẽ tính cái độ dài cung AMB. Thì theo công thức độ dài cung AMB sẽ bằng N trên 180 nhân với πr. Ta thay số N chính là số đo của góc AOB hay là số đo cung AMB đó. Thì nó bằng 120 trên 180 nhân với pi và nhân bán kính R bằng 5. Thực hiện rút gọn 120 phần 180 rồi nhân với 5 thì ta được 10/3 rồi nhân với pi, đơn vị là cm. Do đó chúng ta trả lời câu C là vậy số đo cung nhỏ AB là 120 độ và độ dài cung nhỏ AB là 10 pi trên 3 cm. Chúng ta sang câu D là tính diện tích hình quạt tròn ứng với cung nhỏ AB. Tức là chúng ta tính hình quạt OAMB. Thì ta có công thức tính diện tích hình quạt OAMB sẽ bằng công thức tổng quát là N trên 360 nhân với πr bình. Ta thay số N chúng ta đã tính được ở trên, nó chính bằng 120 trên 360 nhân với pi nhân với 5 bình phương. Thực hiện rút gọn và tính thì được kết quả là 25 pi trên 3, đơn vị là cm vuông. Do đó ta trả lời phần D là vậy diện tích hình quạt tròn ứng với cung nhỏ AB là 25 pi trên 3, đơn vị là cm vuông. Chúng ta sang bài 5.18. 3 bộ phận chuyển động của một chiếc xe đạp gồm một bộ giò đĩa, bánh răng gắn với bàn đạp, một chiếc clip cũng có dạng bánh răng gắn với bánh xe và bộ xích hình 5.23. Biết rằng giò đĩa có bán kính 15 cm, clip có bán kính 4 cm và bánh xe có đường kính 65 cm. Hỏi khi người đi xe đạp một vòng thì xe chạy được quãng đường dài bao nhiêu mét? Làm tròn đến hàng phần chục. Chúng ta vào giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên ta đi phân tích cái độ dài quãng đường là S bằng chu vi bánh xe nhân với số vòng quay của bánh xe. Như vậy lúc này chúng ta phải đi tính chu vi của một bánh xe và số vòng quay của cái bánh xe. Thì muốn tính chu vi của bánh xe chính là độ dài đường tròn thì công thức bằng pi nhân với d, bởi vì đề bài cho cái đường kính của nó. Thì đường kính D chính bằng 65, như vậy chu vi bánh xe chúng ta nhẩm được ngay là 65 pi. Cái ý thứ hai của công thức này là chúng ta tính số vòng quay của bánh xe. Thì số vòng quay của bánh xe chính bằng số vòng quay của líp. Mà muốn tính số vòng quay của líp thì ta lấy chu vi giò đĩa chia cho chu vi của líp. Chu vi giò đĩa thì đề bài cho bán kính R, cho nên chúng ta dùng công thức là 2πr. Lúc này bán kính R cho bằng 15 rồi, cho nên chúng ta thay số sẽ tính được là bằng 30 pi. Còn cái chu vi của líp chúng ta cũng dùng công thức là bằng C bằng 2πr, bởi vì đề bài cho bán kính R bằng 4. Như vậy thực hiện thay số và tính thì kết quả bằng 8 pi. Từ phân tích này thì chúng ta đi trình bày bài toán như sau. Ta có chu vi của giò đĩa là dùng công thức là 2πr. R tôi cô ghi chữ D đó, tức là 2πr của đĩa đó. Ta thay số bằng 2 nhân pi nhân 15 và kết quả bằng 30 pi, đơn vị là cm. Tiếp theo ta tính chu vi của líp. Nó là 2 pi nhân với bán kính của líp, tức là R của líp đó. Như vậy bằng 2 nhân pi nhân với 4, kết quả bằng 8 pi, đơn vị là cm. Sau khi tính được chu vi của giò đĩa và chu vi của líp thì chúng ta tính số vòng quay của líp.
Đó là 30pi chia cho 8pi. Rút gọn thì được kết quả là 15/4. Đơn vị là vòng. Tiếp theo chúng ta tính chu vi của bánh xe là, vì đề bài cho đường kính của bánh xe cho nên chúng ta dùng công thức C của bánh xe thì bằng pi nhân với D. Ta thay số bằng 65 nhân với pi, đơn vị là cm. Vì số vòng quay của líp cũng là số vòng quay của bánh xe, nên khi người đi xe đạp một vòng thì xe chạy được quãng đường dài là, ta ghi là S bằng C là chu vi của bánh xe nhân với số vòng quay của bánh xe. Thay số thì bằng 65pi nhân với 15/4. Ta thực hiện phép nhân 65 với 15 thì được kết quả là 975. Rồi nhân với pi trên 4. Thực hiện phép tính thì kết quả xấp xỉ bằng 765,8, đơn vị là cm. Do đề bài yêu cầu hỏi quãng đường dài bao nhiêu mét, do đó chúng ta thực hiện đổi ra mét. Thì nó bằng 7,658 mét. Và do yêu cầu làm tròn đến hàng phần chục, do đó chúng ta ghi là xấp xỉ bằng 7,7 mét. Sang bài 5.19. Cho tam giác đều ABC có AB bằng 2 căn 3 cm. Nửa đường tròn đường kính BC cắt cạnh AB và AC lần lượt tại D và E, khác B và C như hình 5.24. Câu hỏi A. Chứng tỏ rằng ba cung nhỏ BD, DE và EC bằng nhau, tính số đo mỗi cung ấy. Câu B là tính diện tích của hình viên phân. Xem ở ví dụ 2, giới hạn bởi dây BD và cung nhỏ BD. Ta đi vào giải quyết bài toán này. Vì đề bài cho nửa đường tròn đường kính là BC, do đó ta lấy điểm O là trung điểm của BC, thì O chính là tâm đường tròn đường kính BC. Do đó ta đi phân tích để tìm cách chứng minh ba cái cung BD, DE và EC bằng nhau. Muốn ba cung này bằng nhau thì ta đi chứng minh ba cái góc ở tâm chắn chúng bằng nhau, tức là góc BOD bằng góc DOE bằng góc EOC. Và đây nó là một nửa đường tròn cho nên là mỗi góc này chúng ta sẽ dự đoán được ngay là bằng 60 độ. Đầu tiên chúng ta đi chứng minh rằng góc BOD bằng 60 độ. Sau đó đến góc EOC bằng 60 độ. Và cuối cùng là chứng minh góc DOE bằng 60 độ. Muốn chứng minh góc BOD bằng 60 độ, ta đi chứng minh cái tam giác BOD là tam giác đều. Và muốn chứng minh một tam giác là tam giác đều thì ta chứng minh nó là tam giác cân có một góc 60 độ. Tức là ta đã có OB bằng OD bằng bán kính R và góc OBD bằng 60 độ. Góc OBD bằng 60 độ thì là do tam giác ABC đều rồi, cho nên chúng ta sang ý thứ hai là đi tìm cách chứng minh được góc EOC bằng 60 độ, tức là cũng chứng minh tam giác COE đều. Mà muốn chứng minh tam giác này đều, chúng ta cũng chứng minh là tam giác cân có một góc 60 độ, tương tự như phần tam giác BOD. Tiếp theo là góc DOE ta chứng minh bằng 60 độ. Thì vì 3 điểm BOC thẳng hàng, cho nên góc BOD cộng DOE cộng với EOC là tổng 3 góc đó, thì bằng 180 độ. Hai góc BOD và EOC chúng ta vừa mới lập luận để ra được 60 độ rồi. Từ đây ta ghi phần bài làm như sau. Là xét tam giác BOD có OB bằng OD vì cùng bán kính của đường tròn O. Cái góc OBD bằng 60 độ vì tam giác ABC là tam giác đều. Thì cái góc OBD chính là cái góc CBA và bằng 60 độ. Nên tam giác BOD đều. Và từ đây ta suy ra góc BOD bằng 60 độ. Cũng tương tự thì ta có tam giác COE đều và suy ra góc COE bằng 60 độ. Cô đã viết phân tích chi tiết rồi. Nếu em nào muốn ghi chi tiết thì chúng ta có thể nhìn vào sơ đồ phân tích để viết chi tiết cái phần tương tự này.
Sang ý thứ ba. Lại có góc BOD cộng góc DOE cộng góc EOC bằng 180 độ. Do 3 điểm BOC thẳng hàng á. Ta ký hiệu góc BOD bằng 60 độ là điều 1, góc COE bằng 60 độ là điều 2 và tổng 3 góc BOD, DOE và EOC bằng 180 độ là điều số 3. Thì từ 1, 2 và 3 ta suy ra góc DOE bằng 60 độ. Do đó, góc BOD bằng góc DOE bằng góc EOC bằng 60 độ. Lúc này ta có 3 góc ở tâm bằng nhau thì 3 cái cung bị chắn cũng bằng nhau. Nên cung BD bằng cung DE bằng cung EC. Từ đây chúng ta tính được số đo mỗi cung này. Nó bằng góc ở tâm chắn cung ấy đó. Nên ta ghi là và số đo cung BD bằng số đo cung DE bằng số đo cung EC bằng 60 độ. Chúng ta sang câu B là tính diện tích hình viên phân. Ở ví dụ 2, xem ở ví dụ 2 đó, giới hạn bởi cung nhỏ BD và dây BD. Thì ta đi phân tích để tìm cách tính toán. Thì diện tích hình viên phân giới hạn bởi dây BD và cung BD chính bằng diện tích hình quạt OBD trừ đi diện tích tam giác OBD. Muốn tính diện tích hình quạt OBD thì chúng ta chỉ cần biết bán kính R của nó. Thì bán kính R chính bằng AB trên 2. Còn tính diện tích tam giác OBD thì muốn tính diện tích tam giác OBD nó sẽ bằng 1/2 BD nhân với OH. Như vậy chúng ta phải vẽ cái đường cao OH của nó. Tức là vẽ đường cao OH nó sẽ vuông góc với BD. Và từ đó chúng ta tính OH. Do đó ta ghi phần tính toán diện tích hình viên phân như sau. Ta có tam giác ABC đều. Theo giả thiết thì ta suy ra BC bằng AB bằng 2 căn 3 cm. Bởi vì đề bài cho AB bằng 2 căn 3 cm nhé. Vì O là trung điểm của BC nên ta tính OB bằng BC trên 2. Thay số bằng 2 căn 3 trên 2 thì bằng căn 3 cm. Ta vẽ OH vuông góc với BD tại điểm H. Tức là vẽ đường cao đó của tam giác. Lúc này ta đi tính OH. Thì tam giác HBO vuông tại H nên OH thì bằng OB nhân sin góc OBH. Và mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân sin góc đối. Ta thay số vào. OB là căn 3. Sin góc OBH chính là sin của góc 60 độ. Như vậy bằng căn 3 nhân với sin của góc 60 độ. Sin 60 độ thì bằng căn 3 trên 2. Như vậy kết quả sẽ là căn 3 nhân căn 3 trên 2 và bằng 3/2. Ta giải thích là góc OBH bằng góc OBA bằng 60 độ. Lúc này chúng ta đã chuẩn bị xong và bây giờ ta vào tính diện tích hình viên phân được rồi. Như vậy diện tích hình viên phân giới hạn bởi BD và cung nhỏ BD nó chính bằng diện tích hình quạt OBD trừ đi diện tích tam giác OBD. Diện tích hình quạt thì công thức của nó là N trên 360 nhân pi R bình. Còn diện tích tam giác OBD thì nó chính bằng 1/2 BD nhân OH. Tức là bằng cạnh đáy nhân chiều cao chia 2 đó. Bây giờ ta thay số. N là bằng 60 độ đó. Nên ta thay là 60 trên 360 nhân với pi nhân với R bình chính là căn 3 bình. Rồi bây giờ đến phần diện tích của tam giác thì bằng 1/2 nhân với BD là căn 3 nhân với OH là 3/2. Ta giải thích việc thay số này là do BD bằng OB bằng căn 3. Vì tam giác OBD là tam giác đều. Ta thực hiện phép tính.
Thì căn 3 bình là 3, 3 nhân 60 trên 360 thì rút gọn còn 1/2. Do đó kết quả bằng pi trên 2. Còn 1/2 nhân căn 3 nhân 3/2 thì kết quả bằng 3 căn 3 trên 4. Ta thực hiện quy đồng với mẫu chung là 4. Thì được 2 pi trừ đi 3 căn 3 trên 4. Đơn vị là cm vuông. Từ đây ta trả lời. Vậy diện tích hình viên phân cần tìm là 2 pi trừ 3 căn 3 trên 4, đơn vị là cm vuông. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.